guests, ladies and gentlemen, please welcome to workshop. Great opportunity to join the international IoT community with KTU Penang University and College. Xin chào đón tất cả các quý vị khách quý, các diễn giả cùng toàn thể các bạn đã đến tham gia chương trình hội thảo cơ hội lớn để gia nhập cộng đồng IoT quốc tế cùng Đại học KTU Penang. Ladies and gentlemen, my name is Vu Quynh Truc. It is my great pleasure to be the MC of this event. And on behalf of the organizing committee, I would like to express my gratitude to all you present here today. I also wish you good health, happiness, and hope that all of you will have an unforgettable day with this event. Và lời đầu tiên thay mặt cho ban tổ chức chương trình, Quynh Truc xin gửi tới tất cả quý vị khách quý, các vị diễn giả cùng toàn thể các bạn lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Ladies and gentlemen, KTU Penang University and College is known as the cradle of talent engineers from Malaysia, Silicon Valley, especially large corporations such as Intel and Dell. The good news is that starting this year, the university has expanded its graduate education opportunities for foreign students with a variety of supported policies. Quý vị và các bạn thân mến, KTU Penang University and College được biết tới là cái nôi của các kỹ sư tài năng cho Silicon Valley của Malaysia, đặc biệt là các tập đoàn lớn như Intel và Dell. Tin vui là bắt đầu từ năm nay, trường đã mở rộng các cơ hội đào tạo sau đại học dành cho sinh viên nước ngoài với rất nhiều chính sách hỗ trợ. And ladies and gentlemen, taking this opportunity, as Vietnam Education will collaborate with KTU Penang University to organize a workshop. Great opportunity to join the international IoT community with KTU Penang University. Và nắm bắt cơ hội đó, as Vietnam Education sẽ kết hợp với Đại học KTU Penang tổ chức hội thảo cơ hội lớn để gia nhập cộng đồng IoT quốc tế với Đại học KTU Penang. And ladies and gentlemen, the workshop will be attended by leading experts in the field of automation in Vietnam and Malaysia, together with representatives of KTU Malaysia, sharing the current situation of industrial human resources in Vietnam and opening up the association for information technology and high-quality engineers in Malaysia. Hội thảo sẽ có sự tham dự của các chuyên gia đầu ngành trong lĩnh vực tự động hóa của Việt Nam và Malaysia, cùng với đại diện của Đại học KTU Malaysia chia sẻ về thực trạng nhân lực ngành công nghiệp tại Việt Nam và mở ra cơ hội cho các cử nhân ngành công nghệ thông tin và kỹ sư chất lượng cao tại Malaysia. In particular, within the framework of the workshop, representatives of the university also directly introduced the practical scholarships up to 100% and attracted monthly subsidized policies for postgraduate training. Quý vị và các bạn thân mến, đặc biệt trong khuôn khổ của hội thảo, đại diện của trường cũng trực tiếp giới thiệu các học bổng thiết thực lên tới 100% và chính sách hỗ trợ cấp hàng tháng hấp dẫn dành cho các khóa học đào tạo sau đại học. And now, ladies and gentlemen, on behalf of the organizing committee, I would like to introduce our guests. And ladies and gentlemen, please welcome Mr. Nguyễn Thái Hưng, Deputy Secretary of Vietnam Automation Association. Và xin trân trọng giới thiệu các vị diễn giả trong chương trình ngày hôm nay, ông Nguyễn Thái Hưng, Phó Tổng thư ký Hội Tự động hóa Việt Nam. Ladies and gentlemen, please welcome Dr. Vu Quynh Truc, Head of School of Engineering, Computing, Built Environment of KTU Penang University and College. Xin trân trọng giới thiệu tiến sĩ Vu Quynh Truc, trưởng khoa Đại học Kỹ thuật, Khoa học Máy tính và Môi trường xây dựng của trường Đại học KTU Penang. And ladies and gentlemen, I would like to welcome Ms. Đỗ Hồng Dinh, Regional Development Representative of Vietnam, KTU Penang University and College. Xin trân trọng giới thiệu bà Đỗ Hồng Dinh, đại diện phát triển khu vực Việt Nam của Đại học KTU Penang. And ladies and gentlemen, it is my great pleasure to invite Ms. Phạm Ngọc Thanh, Director of S Vietnam Education, to come on stage and have a speech. Thank you. Xin trân trọng giới thiệu bà Phạm Ngọc Thanh, Giám đốc S Vietnam Education, trưởng ban tổ chức lên phát biểu khai mạc chương trình. Xin trân trọng cảm ơn. Kính thưa các quý vị đại biểu, đại diện cho các chuyên ngành tự động hóa,
công nghệ thông tin và viễn thông. Kính thưa các thầy cô đã và đang giảng dạy trong các trường đại học chuyên ngành danh tiếng tại Việt Nam. Kính thưa các quý vị doanh nghiệp đang có nhu cầu tuyển dụng nhân lực chất lượng cao trong các ngành khoa học kỹ thuật và công nghệ cao. Thưa toàn thể các em sinh viên đang chuẩn bị hành trang bước vào công cuộc đổi mới công nghệ và mong muốn được cập nhật những giải pháp tiên tiến nhất, hiện đại nhất trên thế giới. To all distinguished professors in the fields of automation, technology, and telecommunications who have been teaching at prestigious universities in Vietnam, to the company is in need of recruiting high-quality human resources in the fields of science and high technology, and to all the students are preparing for the process of technological innovations and looking forward to update the most advanced and modern solutions in the world. Trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư này, không chỉ Việt Nam mà trên toàn thế giới đang bước vào một giai đoạn thách thức mới và trăn trở để vượt qua và bứt phá trên con đường đổi mới sáng tạo, hòa nhập và tiến lên trở thành quốc gia đổi mới công nghệ, có nền tảng tri thức vững vàng. Đội ngũ kỹ sư các ngành công nghệ cao của chúng ta cần phải được thường xuyên cập nhật, được định hướng đúng đắn trong việc phát triển nền tảng cấu trúc tính toán, phát triển hệ điều khiển trên cơ sở điện toán đám mây. In the fourth industrial revolution, not only Vietnam, but the whole world is entering a new and challenging period. To overcome and break the path of innovation, integrate and advance for becoming a technologically advanced country with a solid knowledge base, our high-tech engineering team needs to frequently update and properly be guided in the development of computing infrastructure, cloud-based control system. Cùng đồng hành với thế hệ trẻ, với lớp sinh viên ham học hỏi, tràn đầy nhiệt huyết, sáng tạo hiện nay, công ty S Việt Nam được sự hỗ trợ của Hội Tự động hóa Việt Nam, sự động viên của toàn thể các ban ngành, các khoa chuyên ngành kỹ thuật, khoa học và công nghệ cao, đặc biệt là sự tin tưởng và liên kết chặt chẽ của ban giám đốc trường đại học KDU Penang, Malaysia, đã mạnh dạn đi đầu trong việc kết nối và tư vấn cho chương trình đào tạo sau đại học, định hướng cho các ngành AI, IoT, Big Data, bao gồm thạc sĩ khoa học kỹ thuật, thạc sĩ khoa học máy tính, thạc sĩ khoa học trong quản lý dự án kỹ thuật, tiến sĩ khoa học kỹ thuật. Along with the young generation, with enthusiasts and creative students, as Vietnam is supported by the Automation Association of Vietnam, the encouragement of all departments, high-tech science and technology faculties, especially the connections of the board of directors of KDU Penang, Malaysia, have taken the lead in connecting and advising the chapter. Postgraduate programs for AI, IoT, and Big Data include Master of Science in Engineering, Master of Computer Science, Master of Science in Project Management Engineering, and Doctor of Science. Hôm nay, với sự có mặt của đại diện Hội Tự động hóa Việt Nam, đại diện của trường đại học KDU Penang, S Việt Nam xin trân trọng giới thiệu đến quý vị đại biểu cùng toàn thể các em sinh viên đang khao khát khám phá những miền tri thức mới, hội thảo đầu tiên về chương trình đào tạo sau đại học, định hướng cho các ngành AI, IoT và Big Data. Ladies and gentlemen, today in the presence of the representatives of Vietnam Automation Association and representatives of KDU Penang University, as Vietnam would like to introduce to you to all the delegates who are eager for medical examination, breaking the new domain of knowledge, the first workshop for postgraduate trainers programs for AI, IoT and Big Data. Xin kính chào các quý vị. Thank you very much. And now, ladies and gentlemen, we will start our section 1 in the workshop and in the development race of the world's fourth industrial revolution. Vietnam is in desperate need of an allied manpower that can immediately absorb and practice new technologies. Therefore, human resources training in the field of automation technology, especially automation, has been facing the great pressure of time. The following is the presentation of Mr. Vu Quynh, Deputy Secretary of the Vietnam Automation Association and CEO of AMECO, one of the
leading automation companies in Vietnam. Quý vị và các bạn thân mến, trong cuộc chạy đua phát triển của cách mạng công nghệ 4.0 thế giới, Việt Nam đang rất cần một nguồn nhân lực tinh nhuệ có thể ngay lập tức tiếp thu và thực hành những công nghệ mới. Vì vậy, chưa lúc nào ngành đào tạo nhân lực trong lĩnh vực công nghệ thông tin, đặc biệt là tự động hóa, lại đứng trước sức ép lớn của thời đại như lúc này. Và sau đây sẽ là phần trình bày của ông Nguyễn Thái Hưng, Phó Tổng Thư ký Hội Tự động hóa Việt Nam, đồng thời là CEO của Ameco, một trong những công ty đi đầu trong ngành tự động hóa Việt Nam. Xin trân trọng kính mời ông.